Chào mừng các bạn đến với Sinh tồn Review. Hôm nay chúng ta sẽ cùng theo dõi một hành trình sinh tồn đầy hấp dẫn. Nhân vật chính lại bắt đầu chuyến phiêu lưu mới giữa thiên nhiên hoang dã, một mình đối mặt với núi rừng và những thử thách phía trước. Nhưng điều đáng kinh ngạc là ở bất cứ nơi nào anh đặt chân đến, nơi đó đều dần biến thành một mái ấm thực thụ giữa hoang dã. Và hành trình hôm nay cũng không ngoại lệ. Hãy cùng theo dõi những gì anh sẽ làm tiếp theo. Sau nhiều giờ băng rừng, Thiên Nhai tiếp tục cuộc hành trình quen thuộc. Anh đã có mặt tại khu rừng này được gần một ngày và vẫn đang tìm kiếm nơi trú ẩn lý tưởng. Ngay trước mắt là một hang đá nằm dưới tảng đá khổng lồ, một vị trí gần như hoàn hảo cho kế hoạch của anh. Không chần chừ thêm nữa, Thiên Nhai nhanh chóng bắt tay vào công việc. Việc đầu tiên là dọn sạch toàn bộ khu vực bên trong hang. Nếu yêu thích những hành trình sinh tồn và xây dựng giữa thiên nhiên hoang dã, đừng quên nhấn thích video và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình hấp dẫn tiếp theo nhé. Hoặc nhìn công việc này có vẻ khá đơn giản, nhưng một nền đất không bằng phẳng sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ công trình phía sau. Có lẽ anh ấy đang chuẩn bị cho một kế hoạch xây dựng quy mô hơn nhiều so với chúng ta tưởng tượng. Lớp đất tơi xốp này rất thích hợp để san phẳng mặt nền. Những tảng đá lớn được dùng để nén chặt mặt đất. Tiếp đó anh thu thập thêm đá phục vụ cho việc xây dựng. Công việc vẫn chưa dừng lại ở đó. Đất sét được trộn cùng nước để tạo thành hỗn hợp kết dính, sau đó dùng để bịt kín các khe hở trên vách đá, giúp ngăn rắn, côn trùng và các loài gặm nhấm xâm nhập. Đây là một chi tiết nhỏ nhưng lại vô cùng quan trọng trong môi trường hoang dã, bởi chỉ một khe hở nhỏ cũng có thể trở thành lối vào của nhiều loài động vật. Có thể thấy Thiên Nhai không chỉ xây nơi trú ẩn đơn thuần, anh đang cố gắng tạo ra một không gian đủ an toàn để sinh sống lâu dài. Nhưng thử thách lớn hơn vẫn còn đang chờ phía trước, đó là làm thế nào để giữ ấm khi màn đêm buông xuống giữa núi rừng. Nhiều người có thể nghĩ rằng công việc này khá đơn giản, nhưng những ai từng cắm trại trong rừng đều hiểu tầm quan trọng của nó. Một nơi trú ẩn thiếu an toàn có thể khiến mọi công sức trước đó trở nên vô nghĩa. Vì vậy Thiên Nhai gần như không bỏ qua bất kỳ chi tiết nào. Tuy nhiên vấn đề khó giải quyết nhất vẫn chưa xuất hiện. Nhiệt độ trong rừng thường giảm rất mạnh khi đêm xuống. Một lò sưởi ấm áp là điều không thể thiếu. Tuy nhiên, mọi chi tiết đều phải được tính toán cẩn thận, đặc biệt là vị trí dành cho hệ thống thoát khói. Phải công nhận rằng, kỹ năng xây dựng của Thiên Nhai gần như không có điểm nào để chê. Từng viên đá được lựa chọn rất kỹ, tạo nên một tổng thể chắc chắn và hài hòa. Nếu bạn cũng ấn tượng với kỹ năng xây dựng của anh ấy, đừng quên để lại một lượt thích để ủng hộ kênh nhé. Và hãy cùng xem công trình này sẽ còn thay đổi đến mức nào. Những viên đá phẳng được tách riêng, chúng sẽ được dùng để lát nền hang động. Dưới đôi bàn tay đầy kinh nghiệm của anh, không gian bên trong ngày càng gọn gàng hơn. Ngay cả những viên đá thừa cũng không bị bỏ phí. Anh tận dụng chúng để làm bộ bàn ghế ngoài sân, biến nơi đây thành một góc sinh hoạt thực thụ. Khu vực sân trước tiếp tục được cải tạo. Những viên sỏi nhỏ được rải đều trên mặt đất. Mặt đất như vậy không chỉ thuận tiện cho việc thoát nước, không chỉ giúp thoát nước hiệu quả mà còn tạo cảm giác dễ chịu khi di chuyển. Có câu nói ngựa tốt phải có yên tốt. Ngôi nhà đẹp luôn cần một cánh cửa tương xứng, và Thiên Nhai cũng nghĩ như vậy. Anh bắt đầu chuẩn bị vật liệu gỗ cho công trình tiếp theo. Đó chính là cánh cửa chính của nơi trú ẩn. Từng thân gỗ được xử lý cẩn thận, các đầu gỗ được gia công để tạo liên kết chắc chắn. Những rãnh ghép bắt đầu xuất hiện. Chuẩn bị cho quá trình lắp ráp hoàn chỉnh, gia công chúng thành những đoạn tre có chiều dài phù hợp, ghép khung cửa lớn lại với nhau, đóng đinh gỗ để cố định. Các đoạn tre được sắp xếp theo kiểu một thuận một nghịch, tạo ra một kiểu vân tự nhiên, khiến cánh cửa trông tự nhiên và đẹp hơn. Sau khi lắp đặt tay nắm cửa xong, Thiên Nhai có thể chính thức dọn vào ở. Có một nơi để dừng chân, cuối cùng cũng có thể yên tâm tìm kiếm thức ăn. Anh ta đã đào giun đất làm mồi câu, tự chế một bộ dụng cụ câu cá, bắt đầu câu cá ở cái ao. Chẳng bao lâu đã câu được vài con. Cảnh tượng này chắc hẳn sẽ khiến nhiều cần thủ phải nóng lòng và thầm hỏi rằng có phải anh ấy là cao thủ câu cá không? Nếu bạn cũng yêu thích những khoảnh khắc câu cá đầy thư giãn như thế này, đừng quên nhấn thích video để ủng hộ kênh nhé. Còn bây giờ hãy xem thành quả của Thiên Nhai sẽ trở thành bữa ăn ra sao. Trở về nơi trú ẩn với thành quả trong tay, anh chuẩn bị một bữa ăn đơn giản từ những con cá vừa bắt được. Một ngày bình yên giữa thiên nhiên dần khép lại. Ngày hôm sau, Thiên Nhai dậy sớm, lại bắt đầu lang thang khắp nơi. Đi được nửa đường thì bỗng nhiên trời đổ mưa, chỉ còn cách trú ẩn trong một thân cây rỗng. Đợi đến khi mưa tạnh, Thiên Nhai càng nhìn cây này càng thấy dễ chịu. Sự duyên phận kỳ lạ này đã chạm đến gen xây dựng của anh. Dự định tối nay sẽ ngủ cùng cây, dọn dẹp một chút những cành khô lá héo xung quanh. Thiên Nhai tìm 2 khúc gỗ và lột vỏ, lắp tay cầm cho xẻng và cuốc. Tiếp theo bắt đầu dọn dẹp bên trong nơi trú ẩn. Sau khi dọn dẹp sạch sẽ đá vụn và đất bẩn bên trong thân cây cũng vừa đủ cho một người sinh sống. Những viên đá được dọn dẹp ra, sau đó được trải xuống đất làm bậc thang. Bên trong thân cây được làm phẳng và nén chặt bằng đất sét. Tìm đến anh tre đa năng, chế biến chúng thành chiều dài phù hợp, sử dụng sự hỗ trợ của rễ cây, uốn một cành cây thành khung hình cung, đóng một hàng cọc tre dọc theo khung, buộc chặt bằng dây thừng. Như vậy có thể tạo thành tường chắn đất để mở rộng không gian hoạt động. Thiên Nhai ở bên ngoài thân cây, uốn 2 khung hình cung lớn hơn, cũng đóng cọc tre để tạo thành tường chắn đất. Trong tường chắn đất, đổ đất sét lỏng lẻo, nén chặt để tạo thành nền tảng. Mặt đất được trải tre, tăng cường sự thoải mái cho nơi trú ẩn. Mái nhà phía trên thân cây vẫn cần làm khung trước,
sử dụng dây thừng để buộc chặt. Tìm một tổ mối có độ dính cao trong tự nhiên, trộn thành bê tông, bôi lên bề mặt của bamboo để tạo thành lớp chống thấm. Cân nhắc đến tính ẩn nấp của nơi trú ẩn, anh ấy cũng phủ rêu lên mái nhà để nó hòa quyện với thiên nhiên. Cánh cửa của nơi trú ẩn được làm từ gỗ nguyên khối để tạo thành khung cửa. Bamboo đến làm phần mặt tiền thì đã hình thành một cánh cửa mang phong cách tự nhiên. Khoét rỗng bên trong một khúc gỗ tròn, bên trong được bôi một lớp đất sét cách nhiệt. Lò nướng phiên bản hoang dã đã hoàn thành. Thiên Nhai đói một bữa no một bữa, lúc này mới nhớ đến giờ vẫn chưa ăn hạt gạo nào. Anh ấy đến rừng để tìm nguyên liệu, thấy một con cua núi. Bữa tối hôm nay coi như đã có, chỉ là cua tuy ngon, bắt thì có hơi khó khăn. Nhìn vẻ mặt dữ tợn của anh ấy, chắc là hơi đau một chút. Anh ấy đã đào một củ khoai môn hoang dã, làm bữa sáng cho ngày mai. Cua được làm sạch đơn giản, sau đó có thể cho vào lửa nướng. Khoai môn được chôn vào than hồng, đến sáng mai sẽ chín hoàn toàn. Sau khi anh ta ăn no uống đủ, một ngày giản dị lại trôi qua. Khi anh ta tỉnh dậy, đã là sáng hôm sau. Lúc này khoai môn đã chín hoàn toàn. Sau khi ăn xong bữa sáng bổ dưỡng và ngon miệng, Thiên Nhai lại bắt đầu một hành trình mới. Chỉ trong chớp mắt, anh ta lại đến một khu rừng thông. Anh ta đã đi cả ngày, lúc này đã mệt mỏi không chịu nổi, nhưng trước mắt cũng không có chỗ nào phù hợp để xây dựng nơi trú ẩn. Nhìn thấy màn đêm sắp buông xuống, anh ta liếc nhìn màn bọc thực phẩm trong gói, một ý tưởng táo bạo hiện lên trong đầu, dùng màn bọc thực phẩm để xây dựng một nơi trú ẩn. Nói là làm, dùng một đầu của màn bọc thực phẩm cố định vào cây lớn, sau đó quấn quanh 4 cây thông này, xây dựng khung của nơi trú ẩn. Khi đạt đến độ dài nhất định, cần phải quấn theo chiều dọc để gia cố. Do phải chịu đựng trọng lượng của chính nó, để đảm bảo an toàn, Thiên Nhai không tiếc chi phí cho việc sử dụng màn bọc thực phẩm. Sau khi làm tốt 4 thanh ngang chịu lực, anh bắt đầu quấn quanh phần đáy của nơi trú ẩn. Bước này phải quấn thật chắc chắn, để đảm bảo khả năng chịu lực đủ. Khi màn bọc thực phẩm trở nên không còn trong suốt, điều đó có nghĩa là nó đã cơ bản hình thành. Thiên Nhai nằm lên thử nghiệm một chút, ổn định, thoải mái và rất đàn hồi, còn sướng hơn cả ngủ trên đệm. Tiếp theo, anh bắt đầu làm mái cho nơi trú ẩn. Vẫn là công việc quấn liên tục không ngừng, khác biệt là mái không cần chịu lực, vì vậy có thể giảm thiểu việc sử dụng màn bọc thực phẩm. Muốn có một giấc ngủ an ổn, việc quấn tường tuyệt đối không thể tiết kiệm, nếu không, những con muỗi trong rừng sẽ được hưởng phúc. Sau khi hoàn thành toàn bộ nơi trú ẩn, trời cũng vừa đúng lúc đổ một cơn mưa lớn. Lúc này, Thiên Nhai đã có nơi trú ẩn, không hề hoảng loạn chút nào, ngược lại, lại cảm thấy may mắn với quyết định hôm nay. Tiếp theo là lúc để lấp đầy cái bụng, anh ấy dùng đá xếp thành một bếp lửa để nhóm lửa trại. Thịt ba chỉ được cắt thành lát và xâu thành chuỗi, đặt lên than để nướng, dùng những chiếc lá không rõ tên để nấu một ấm trà. Thịt ba chỉ nướng xèo xèo chảy dầu được quét nước sốt bí mật, nhìn cũng trở nên hấp dẫn hơn. Đây cũng là bữa ăn ngon nhất trong 3 ngày qua. Thiên Nhai đang tận hưởng tất cả những điều hạnh phúc này. Ăn no uống đủ rồi nằm vào trong nơi trú ẩn. Ngày mai, con đường sẽ dẫn đến đâu nhỉ? Vậy là một ngày nữa lại khép lại trên hành trình lang bạc của Thiên Nhai. Từ một khu rừng hoang vắng, anh đã tự tay tạo nên nơi trú ẩn an toàn, tìm kiếm thức ăn và vượt qua những thử thách mà thiên nhiên mang lại. Còn các bạn thì sao? Nếu một mình giữa núi rừng như Thiên Nhai, các bạn sẽ chọn xây dựng ngôi nhà trong hang đá, bên trong thân cây hay nơi trú ẩn bằng màn bọc thực phẩm? Hãy để lại câu trả lời của mình dưới phần bình luận để mọi người cùng thảo luận nhé. Nếu yêu thích những hành trình sinh tồn, khám phá và xây dựng đầy thú vị như thế này, đừng quên nhấn thích video và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong những hành trình sinh tồn tiếp theo trên Sinh Tồn Review.